Aku mah bener-bener lah. Pakai celana. Ada kayaknya nih kok coba. Màu
Hay là không tích ngay lên sẽ anh làm hàng cái là lại con thôi đấy nghe bạn là cho nên làm cái khách quân thì bạn có đó giật bao mong kim gì chưa có làm ra tụi tôi còn được xong tiền nông sản qua ra vậy chú đi đấy miền để thật là tam là lấy trong nhà mang mình